Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại với Lalagon. Và đây là tập tiếp theo của series A Berry Summer. Như thường lệ, phần đầu sẽ là một chút vlog và mùa hè rực rỡ của Thụy Điển. Còn phần tiếp theo sẽ là cách làm loại bánh từ những trái dâu tươi ngon và đẹp mắt. Mình mong là mọi người sẽ xem đến hết video này. Trong tập này thì mình sẽ dẫn mọi người đi vòng vòng vài con phố nhỏ ở thành phố mà mình đang sinh sống. Trước khi mà mình sang đây thì mọi người đều bảo là chó rất là xinh đẹp, nhưng mà không ai định nghĩa được cái sự đẹp đó, nên đối với mình thì nó cũng khá là trừu tượng và mình cũng không có một khái niệm nào cả. Khi mà kéo vali sang đây rồi thì mình mới có dịp khám phá và hiểu ra được cái sự đẹp mà mọi người đã nhắc tới. Thì bản thân mình là một người rất là màu mè và cũng rất là yêu hoa, nên khi thấy những ngôi nhà đủ màu và những dàn hoa hồng ở phía trước cửa thì ngay lập tức mình cảm thấy có một sự kết nối, một sự gắn bó với thành phố Luna. Những gì mình quay trong vlog này chỉ là một phần thôi, phần còn lại thì chắc mình sẽ để mọi người tự khám phá. Mình nghĩ là như vậy sẽ thú vị hơn. Những ngôi nhà này đẹp đến mức mà đã được in lên những tấm postcard của luôn. Không biết là khi xem xong vlog này thì mọi người cảm thấy như thế nào? Mọi người có muốn có một ngôi nhà nhiều hoa như thế này không? Hãy comment cho mình biết nhé. Ở phần sau của video mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách làm cupcake Việt Quốc. Đây là một loại bánh khá là đơn giản với phần bông lan nền xốp. Phần kem thì hơi béo béo, nhưng mà khi ăn chung với lại cái sự chua chua của Việt Quốc thì mọi người chắc chắn là không muốn bỏ qua cái bánh này đâu.